Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Rock F2P. Và có bao giờ các bạn thắc mắc rằng trong một game online làm sao để có thể có một cái chế độ mà yêu cầu các bạn phải có cái sự hiểu biết về tất cả mọi lĩnh vực trong cuộc sống. Và hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm thế nào để chiến thắng được event học giả vô song trong game Rise of Kingdom. Để có thể chơi cái event mà học giả vô song này thì các bạn phải có cái công trình vườn trí tuệ Lyceum, và đây là công trình mà đã được cập nhật chung với cái phiên bản mà có cái sự kiện bản Ballad của Ian đấy. Thì cả hai sự kiện này đều là hai cái event miễn phí trong game rất là ngon. Thì để xây được cái công trình này thì các bạn phải cần cấp độ nhà chính các bạn đạt được cấp 10, nên là các bạn sẽ có cái công trình này từ rất là sớm. Sau khi có cái công trình vườn trí tuệ Lyceum thì các bạn có thể kích vào đây. Ở đây có một cái chế độ nữa, đó là chế độ đọc báo. Các bạn có thể bỏ ra 1000 vàng để mua báo và nó sẽ cộng ngẫu nhiên cho các bạn một cái hiệu ứng. Ở đây nó sẽ cộng cho mình ngẫu nhiên. Đây là ngày chiến tranh, tấn công bộ binh cộng 1%. Nhiều bạn là rất là quên mua cái báo này khi đánh nhau nhé, dù gì thì có hơn không mà. Sau đó các bạn bấm vào cái sự kiện. Về cơ bản, về cái luật chơi của cái học giả vô song này rất là đơn giản, đó là từ thứ hai đến thứ sáu hàng ngày, từ 0 giờ UTC đến 23 giờ UTC, là tương đương với từ 7 giờ sáng Việt Nam tới 6 giờ sáng ngày hôm sau. Các bạn lưu ý cho mình là chỉ tới 6 giờ sáng thôi nhé. Nên là những cái bạn mà nếu mà không tham gia ấy, thì từ 6 giờ sáng đến 7 giờ sáng các bạn sẽ không chơi được cái event này, là các bạn đã bỏ lỡ đi một cái lượng tăng tốc hàng ngày rồi. Ở mốc phần thưởng thì chúng ta sẽ có mốc là 6 câu hỏi, 9 câu hỏi và 10 câu hỏi, với một cái thể thức chơi rất là đơn giản, đó là trả lời trắc nghiệm với 4 đáp án thôi. Về bài kiểm tra giữa kỳ sẽ diễn ra vào thứ bảy hàng tuần vào lúc 2 giờ 30 UTC, tức là tương đương với 9 rưỡi sáng giờ Việt Nam, và 12 giờ 30 UTC là tương đương với 7 rưỡi tối giờ Việt Nam. Và mình hy vọng các bạn có thể xem được clip này trước khi các bạn làm cái bài kiểm tra giữa kỳ ngày hôm nay. Thì về cách chơi thì cũng tương tự như chơi sơ khảo thôi, nhưng mà thay vì đó các bạn sẽ có 15 câu hỏi. Những câu hỏi càng về sau, ví dụ như đây câu thứ 6, câu thứ 10 nó sẽ có thời gian là 4 giây, và câu thứ 11 đến câu thứ 15 có thời gian là 12 giây. Chỉ một cái lưu ý là kỳ thi giữa kỳ này nó sẽ cho các bạn phần thưởng, đó là game, và cứ mỗi lần các bạn chơi các bạn sẽ được khoảng 150 đến 200 game. Và hôm nay mình sẽ làm về hướng dẫn các bạn là cách làm sao để có thể chiến thắng 100% tất cả kỳ thi sơ khảo và kỳ thi giữa kỳ. Còn đối với bài kiểm tra cuối kỳ diễn ra vào 14 giờ 30 UTC vào thứ bảy cuối cùng của mỗi tháng, tức là tương đương với 9 giờ tối giờ Việt Nam, thì bài thi cuối kỳ này sẽ bao gồm 20 câu hỏi, nó nhiều hơn giữa kỳ 5 câu hỏi. Và thật sự là để chiến thắng kiểm tra cuối kỳ này thì các bạn sẽ cần thêm sự may mắn rất là nhiều, bởi vì cái câu hỏi nó ra sẽ rất là khó và sẽ không có trong cái bộ đáp án mà mình cung cấp cho các bạn ngay sau đây. Thì ở đây mình có một cái lưu ý cho các bạn, đó là trước khi mà các bạn chơi học giả vô song ấy, mình khuyên là các bạn nên đổi sang chế độ là tiếng Anh. Tại vì cái bộ câu hỏi mình cung cấp cho các bạn nó sẽ hoàn toàn bằng tiếng Anh 100%, và mình sẽ để link ở dưới phần mô tả. Thì cách chơi nhìn chung rất là đơn giản thôi. Khi mà vào cái kỳ thi giữa kỳ ấy thì các bạn phải đúng giờ, còn hàng ngày thì khá là đơn giản. Các bạn cứ chơi thì câu nào không biết thì các bạn qua cái trang câu hỏi các bạn tìm. Còn đối với kỳ thi giữa kỳ thì các bạn sẽ phải mất công hơn một chút, các bạn phải lên trước và mở sẵn cái tab câu hỏi ra. Sau đó các bạn qua lại hai tab thôi, các bạn sẽ qua lại tab giả lập và tab câu hỏi để các bạn tìm câu hỏi. Thì việc các bạn đổi qua ngôn ngữ tiếng Anh ấy để các bạn tìm câu hỏi nó dễ. Các bạn chỉ cần nhập một số cái từ đơn giản, ví dụ trong câu hỏi nó có cái câu nào ấy thì các bạn nhập cái câu đó là các bạn đã tìm được câu trả lời rồi. Rất là đơn giản. Và cái điểm mạnh của cái bộ câu hỏi này là được cộng đồng nó góp rất là nhiều, nên là rất là đầy đủ. Gần như là mình thấy 99% của câu hỏi sơ khảo và giữa kỳ đều có trong này. Đối với các bạn mà chơi trên điện thoại di động ấy thì các bạn có thể gặp khó khăn một chút trong cái việc tra cứu câu trả lời. Thì các bạn có thể sử dụng cái tính năng mà mở cửa sổ trình duyệt dưới dạng pop-up ấy, tức là các bạn vẫn có thể vừa chơi game vừa lướt web để tra cứu câu hỏi được, nhưng chắc chắn là nó sẽ chậm hơn so với những người mà sử dụng giả lập. Nên là mình khuyên các bạn nếu ai có máy tính thì nên sử dụng máy tính. Còn đối với câu hỏi cuối kỳ ấy thì nó chỉ có khoảng 10 câu hỏi là nằm ở trong bộ câu hỏi thôi, còn 10 câu hỏi là sẽ khác hoàn toàn. 10 câu hỏi còn lại sẽ hoàn toàn là mới và chưa từng được xuất hiện trong game. Thì để có thể chiến thắng kỳ thi cuối kỳ này, các bạn sẽ cần sự trợ giúp của một cái nhóm nhiều người chơi để các bạn có thể cùng nhau để đưa ra câu trả lời chính xác nhất. Còn các bạn còn lại, nếu các bạn mà chơi một mình thì các bạn sẽ phải phụ thuộc rất nhiều vào sự may mắn. Đương nhiên là cái phần thưởng ở kỳ thi cuối kỳ ấy, nó cũng rất là cao. Cuối kỳ cũng có một số đợt câu hỏi nó dễ thì phần thưởng nó rất là thấp, nhưng những đợt mà câu hỏi nó khó thì có thể là ăn đến cả vài chục ngàn game một lần là bình thường. Với cái bộ câu hỏi mình cung cấp nên mình hy vọng các bạn có thể hoàn thành được tất cả các kỳ thi sơ khảo và giữa kỳ. Nó sẽ cung cấp cho các bạn một lượng lớn, khá là lớn speed đấy, hoàn toàn miễn phí. Cũng như là cứ mỗi tháng các bạn sẽ được thêm đâu đó khoảng 600-800 game, và biết đâu các bạn sẽ là một cái người may mắn có thể vượt qua kỳ thi cuối kỳ thì sao. Và nếu các bạn cảm thấy video của mình là hữu ích thì đừng quên cho mình một nút like và đăng ký kênh. Ở đây trên kênh Rock F2P mình sẽ cập nhật tất cả những thông tin hữu ích nhất về game Rise of Kingdom, và hẹn gặp lại tất cả các bạn trong clip sau.